Thứ nhất mình tìm hiểu về những cái dịch vụ mã hóa, thứ hai là tính toàn vẹn và xác thực cơ bản ha. Thì mã hóa mục tiêu là để đảm bảo được cái tính toàn vẹn dữ liệu và những cái xác thực. Khi mà mình muốn xem dữ liệu đó thì mình phải có xác thực, và cái tính bảo mật ha, cái tính bảo mật. Và mình nói về cái khóa công khai. Khóa công khai nó gọi là gì bạn? Public key ha. Public key là cái khóa công khai. Rồi mình giải thích về mật mã ha. Mật mã là gì? Tiền điện tử là gì? Bây giờ thời đại giờ là thời đại của crypto ha, đó là tiền điện tử. Chắc các bạn có nghe nói về tiền điện tử gì? Đó là cái xu hướng của giờ ha. Do đó là những cái công nghệ mà nói chung là có khả năng vài năm nữa là mình phải sử dụng nó rất là nhiều. Rồi mật mã là gì? Thì mục tiêu của mật mã là dùng để làm gì bạn? Dùng để bảo mật thông tin liên lạc ha, dĩ nhiên nó mã hóa dữ liệu. Rồi mà muốn làm như vậy thì mình phải đảm bảo được cái tính xác thực các bạn, đó là và cái tính toàn vẹn và cái tính bảo mật của cái thông tin của mình. Thì để làm được cái chuyện này thì trong cái hệ thống mạng của mình, người ta xây dựng ra những con thiết bị như là IPS nè, rồi những thiết bị firewall không bạn, phải không, hay là VPN không bạn, để hầu như là khi bạn đi vào tất cả các thiết bị đều phải có xác thực hết, phải không? Ví dụ muốn kết nối VPN bạn phải nhập user password key gì đó, hoặc là bạn muốn vô firewall thì bạn phải có user password key gì đó bạn mới vô được ha, hay là bạn truy cập vô web server mail server gì đó bạn đều phải xác thực hết, phải không? Do đó hầu như là cái việc xác thực để đảm bảo được cái tính toàn vẹn dữ liệu của mình là hầu như trên tất cả các thiết bị mạng và tất cả các dịch vụ mạng là người ta đều áp dụng cái đặc tính là phải xác thực, phải không bạn? Nếu không có xác thực thì người ta đâu có cho mình vô mình xài dịch vụ, phải không? Rồi do đó nó sẽ áp dụng rất là nhiều ha. Rồi xác thực thì mục tiêu của việc xác thực là để chứng minh mình lại, phải không bạn? Phải không? Để mình mới có xài dịch vụ được. Rồi và nó dùng để làm gì bạn? Đảm bảo cái tính gì? Toàn vẹn dữ liệu. Thì cái tính toàn vẹn dữ liệu đó là gì? Đó là dữ liệu của mình không bị thay đổi, phải không bạn? Rồi bảo mật dữ liệu. Bảo mật dữ liệu có nghĩa là gì bạn? Đó là dữ liệu của mình là được mã hóa để người ta không đọc được, phải không bạn? Phải không? Đó, ví dụ nhìn vô đây không biết là nó truyền đi cái gì, phải không bạn? Không biết nó truyền cái gì luôn, nó mã hóa, mình sẽ không đọc được, cái gì. Rồi do đó là một cái ngành, nó gọi là ngành mật mã học ra đời ha. Mật mã là cái gì? Để tạo mật mã thì mình sẽ có một cái việc, đó là mình phải tạo bản mã, không bạn? Và sẽ có rất là nhiều cái bản mã ha. Thì ở đây á, một số cái cách thức hay một số cái hình thức mà người ta tạo bản mã, đó là thứ nhất là người ta dùng kỹ thuật là chuyển vị. Ví dụ như là mình có cái chữ A, B, C nằm đây thì người ta dịch chuyển đi, phải không bạn? Người ta dịch chuyển đi, ví dụ là A thì đổi thành D, B đổi thành E, C đổi thành F, D đổi thành F, G. Vậy bây giờ cái này mình nó chuyển dịch đi thì sao bạn? Là lúc đó có khả năng là mình sao bạn? Mình sẽ đọc không được, phải không? Vì nó thay đổi vị trí, phải không bạn? Phải không? Nhưng mà với kỹ thuật thay đổi vị trí này thì sao bạn? Rất là dễ bị đoán, phải không? Tại nó chỉ cần biết được cái nguyên tắc là sao, mình dịch chuyển cái vị trí như thế nào thì nó thể đoán ra được cái mật mã của mình liền, cái gì. Rồi một cái nữa người ta sử dụng cái gì bạn? Kỹ thuật thay thế. Kỹ thuật thay thế, dù cái từ này người ta thay chữ A, người ta thay thành một cái chữ gì đó khác, phải không bạn? Nhưng nếu mình xài kỹ thuật thay thế thì có thể nó cũng sẽ đoán được, phải không bạn? Phải không? Rồi thứ ba là người ta dùng cái mã OTP, và cái mã OTP là cái mã mà giờ mình đang xài rất là nhiều ha. Đó là cái gì? Đó là one time gì bạn? One time bet ha, có nghĩa là cái mật mã đó chỉ sử dụng được một lần, nó phát sinh ra là mình chỉ dùng một lần thôi, sau một thời gian thì cái mã đó nó sẽ không còn giá trị nữa. Và cái mã OTP giờ xài nhiều không bạn? Mã OTP giờ xài nhiều không? Xài rất là nhiều ha. Trong những cái giao dịch ngân hàng giờ nó đều gửi cho mình một cái mã OTP để mình nhập vô để mình xác thực, phải không? Rồi nhập đúng cái mã OTP thì nó mới cho mình kết nối được dịch vụ ha. Rồi như nãy mình nói cái vấn đề chuyển vị. Ví dụ đây là một cái thông điệp của mình cần truyền đi, phải không bạn? Phải không? Vậy bây giờ nó sẽ chuyển vị ha. Nó chuyển vị theo dạng vậy đó, thay vì nó viết dạng vậy thì người ta nhìn vô người ta biết cái này là cái gì, thì giờ nó viết theo đường viết chắc vậy, phải không bạn? Phải không? Nếu mình nhìn thì có khả năng mình sẽ không đoán được cái nội dung này là gì, phải không bạn? Nhưng nếu mình đoán được là nó dịch chuyển theo cái đường dít dắt thì có thể mình đoán ra được cái nội dung này là nội dung gì. Cái kỹ thuật này gọi là gì bạn? Chuyển vị trí ha, chuyển vị trí. Nhưng mà mấy cái kỹ thuật này thì dễ đoán không bạn?
rất là dễ đoán hơn. Nếu mình biết được cái cách nó chuyển vị trí thì mình sẽ đoán được ha. Kỹ thuật thứ hai đó là thay thế như nãy mình nói là A thay thành D, B thay thành E, C thay thành F, phải không bạn? Vậy thì nguyên một cái nội dung này thì sao bạn? Nếu tôi dùng kỹ thuật này thì nguyên cái nội dung này nó sẽ chuyển thành một cái gì đó mà mình đọc không được thôi. Chẳng qua là A nó thay thành gì, nó đổi thôi, nó đổi bản mã thôi. Nhưng mà nếu mình biết được cái kỹ thuật này thì mình phải dịch ngược cái này lại thành cái nội dung gốc này không? Được, phải không bạn? Thì kỹ thuật này nó gọi là kỹ thuật mã thay thế ha, nhưng mà có khả năng đoán được ha. Dạng thứ ba là one time base cipher, đó là cái khóa ngẫu nhiên, và cái khóa ngẫu nhiên này nó được gửi cho mình một lần, và mình chỉ sử dụng một lần duy nhất thôi ha. Sau một thời gian nó sẽ không có tác dụng ha. Ví dụ nó gửi cái mã đó trong vòng 15 giây mà bạn không nhập vô kịp thì cái mã đó không còn tác dụng nữa đó, mà mình phải dùng cái mã khác. Thì cái này được bây giờ sử dụng rất là nhiều không bạn? Được sử dụng rất là nhiều. Bây giờ có ngành mật mã học thì sẽ có ngành phân tích mật mã ha. Mình phải phân tích mật mã để mình tìm cách mình giải mã không bạn? Anh mã hóa thì những cái thằng mà nó muốn hack được anh thì nó phải sao? Nó phải phân tích coi anh xài mật mã gì để nó giải mã lại không bạn? Nó tìm cách nó giải mã lại. Mà muốn vậy thì phải sao? Mình phải đi phân tích mật mã không? Rồi, do đó nó sẽ có một cái ngành nữa nó gọi là gì? Cryptanalysis, có nghĩa là gì? Là mình đi phân tích mật mã ha. Con này nó sử dụng bản mã gì để mình giải lại không bạn? Thì nói chung các bạn nghiên cứu sâu về mật mã học thì nó có nhiều cái hay ha. Người ta mã hóa rồi mình tìm cách mình giải mã được phải không bạn? Rồi, và nó có một kỹ thuật nữa gọi là bẻ khóa mật mã ha. Cracking code. Người ta mã hóa thì mình tìm cách mình sao bạn? Mình bẻ khóa nó không? Mình bẻ khóa để mình rắc mật mã để mình vô được cái ứng dụng của nó không bạn? Rồi, và cái này cũng rất là hay ha. Rồi thì ở đây nó có một số kỹ thuật bẻ khóa mật mã, có rất là nhiều kỹ thuật để bẻ khóa mật mã ha. Thì ở đây nó dùng một số phương pháp, đó là phương pháp brute force. Phương pháp brute force là phương pháp dùng để dò mật mã, dò khóa. Hay là một phương pháp nữa là phương pháp cipher test. Cipher test là phương pháp dùng để làm gì? Mã hóa. Hoặc là một số phương pháp như là no lane test, true lane test, hay là true cipher test, hay là mid in the middle. Thì đây là một số phương pháp dùng để rắc password hay là bẻ khóa mật mã. Rồi thường thì để bẻ khóa mật mã đó thì người ta sẽ phân tích tần số của cái chữ cái tiếng Anh ha. Người ta sẽ phân tích và người ta giải mã bằng cách là người ta phân tích tần số của cái từ tiếng Anh đó. Tức là cái từ tiếng Anh đó nó xuất hiện như thế nào, tần số là bao nhiêu lần không bạn? Đó người ta sẽ tìm hiểu coi là cái từ này nó được đặt mật mã là cái gì ha, dựa vào cái tần số xuất hiện nhiều lần của cái từ này. Rồi do đó là nó ra đời cái ngành mật mã học không bạn? Thì mật mã học là gì? Mật mã học đó là gì? Đó là mật mã học cộng phân tích mật mã ha. Ngành mật mã học là ngành bao gồm là ngành mật mã học cộng với phân tích mật mã ha. Rồi đó là mật mã học ha. Tức là mình phải biết về những cái bản mã và mình phải biết phân tích cái bản mã như thế nào ha. Thì đó là mật mã học. Và dĩ nhiên là nó sẽ có một cái vị trí công việc, đó là chuyên gia phân tích gì bạn? Chuyên gia phân tích mật mã thôi. Dĩ nhiên là có những cái người mà chuyên gia, người ta sẽ tìm hiểu và người ta biết được cái bản mã nó mã như thế nào và người ta tìm cách ta giải lại ha. Thì những người đó người ta gọi là những cái chuyên gia phân tích mật mã ha. Nếu muốn làm chuyên gia về phân tích mật mã thì mình phải học mật mã, mình phải hiểu về mật mã mình mới phân tích được phải không bạn? Rồi thường thì bí mật nó sẽ nằm trong đâu bạn? Bí mật nó sẽ nằm trong các khóa ha. Nếu mà mình biết được khóa thì mình sẽ biết được bí mật của nó không bạn? Đó, thường bí mật là nó sẽ nằm trong những cái khóa. Rồi, và ở đây mình có một số toán ha, rất là nhiều thực toán để mã hóa. Ví dụ như là toán MD5 nè, thực toán SHA nè, thực toán HMAX MD5, thực toán HMAX SHA1 hay là RSA hay là DSA, hay thực toán DES, 3DES, AS ha. Thì đây là những thực toán dùng để mã hóa. Thì xíu mình sẽ tìm hiểu những thực toán này ha.